Đó. Biết mấy giờ? Bây giờ 4 giờ mấy sáng nè. 4 giờ mấy sáng là đi ra biển á. Bây giờ 4 giờ 45. Bây giờ 4 giờ 45 ở bây giờ này. Đó. Người ta đi ra biển nhiều lắm. Đó, mình có thể lát ra biển mình có thể có đông người nha. Bây giờ tàu đen đang chờ mấy giỏ xuống nè. Chờ mấy giỏ xuống đi. Chờ mấy ông này xuống à. Mấy ông này ngủ thì nhiều. Giỏi không? Mấy 4 giờ mấy mà đã dậy hết, thấy không? Xuyên quá trời. Cần ông kia xuống nữa. Còn ông này giỏi nhất nè. Băng dây luôn này giỏi không? Có chuẩn bị hết rồi mắt này. Mưa chờ thấy 5 phút lâu quá, về lấy thải coi mấy giờ. Giờ cầm cái điện thoại theo rồi. Dốt rồi đứng không thấy. Để chạy cái xe qua bên đường. Hả? Cho nó gọn. Con đậu trước nhà. Chạy xe qua để mình dứt xe lên xuống. Đã chạy xong rồi hả? Nhưng mà cái băng đường đó nhà ta ở mà. Nhà ta không ở. Gì không ở? Người ta cho thuê mà đi á. Nhà đó gì á. Cho thuê. Cho thuê công nhân. Bây giờ đi hết cái sao vậy? Đỡ Ở nhà công. đỡ tống hả? Đây, sẵn có dừa đây. Đây là nhà hàng có dừa. Nhà hàng có dừa. Nhà hàng hải sản. Hả? 400 hả? Đó. Rồi. Chú về công nhận kia sáng sớm kia không? Sáng không? Đứng chờ sẵn mình tưởng đâu vậy, cầu xuống cầu kia chứ. Vậy trước khi đi trước khi cháu cũng biết đổi thông điện thoại của cậu á. Cậu không có ấy. Rồi. Không có mở điện thoại. Bây giờ đang chờ, bây giờ đang xuống. Rồi lúc 4 giờ 45 là 4 giờ 45 là dạ hết á. Vậy hay à? Vậy sao mình kêu qua đá banh. Mà qua đêm banh thì giờ đây. Rồi đây. Mình đứng ra lát cái không thấy đường không bây giờ. Xe. Đó. Thấy không? Sáng sớm mà ra ngoài kiểu này thấy đã mấy đứa thường ngày giờ ngủ ôm gấu ngủ hả? Cái này che lại nước hả? Nó sợ nước hả? Không, đá này nó làm keo nữa sợ nước đánh vô hả? Có lần nào nước cái đánh vô này không? Hả? Sao kia vậy? Lăn keo dữ vậy? Phải cho thằng kia không đi hết lát kiếm thôi. Hả? Nhưng mà phải cho thằng kia tới kia vậy? Cái đi chừng không? Đó. Ơi chà, mấy đứa ngồi ngủ sao cậu? kêu cái đậu bên kia còn cái đậu cái đường bên kia, nghĩ đậu cái đường bên kia đó. Con tàu làm gì vậy? Hả? Làm gì vậy ông này? Vậy đường ngày có nhiều cái đặc biệt lúc từng lúc không. Đó, đây sáng sớm ra rồi. Qua đây. Vô
chụp cho. Đó, biển á, thấy có sông không? Đó, sáng sớm mà ngủ thì không có muốn dậy, dậy xong rồi tới từng tá chứ. Đó, đây dòng biển này. Cái đường đó, ôi che biển này. Ok, mấy này đáng măng à, ai chè. Đó. Các bạn à. Mình tí mình coi thôi mà không có ơi. Mình cho mình coi thôi. Dạ. Mình chỉ qua thôi. Đá băng à. Trời đông thế. Bây giờ sáng thấy không? Nó có 30 phút là sáng rồi. Núi bên kia thấy núi không? Đấy thôi. Đó. Bây giờ nghĩ chắc cũng 6 giờ 6 giờ tờ sáng rồi. Vừa đẹp rồi. Đó, mấy ông kia đang tắm này thấy không? Mình rằng
Next music. Sao khẩn cáo đây? Play music, please. 1. Thôi thằng kia đâu? Kẹo lại. Hả? Thằng kia đâu? Hả? Đứng chỗ đó nè. Tại sao? Đứng chỗ đó. Động tác 1. Vô. Đi bộ. Anh bị gì vậy? Bị gì? 1. Lát có đi theo Oscar gì không? Đâu? Này đi Hả? đi về cố. Đây đi về cố. Đây cũng vừa cố luôn hả? Ôi bảy rồi. Hả? Bảy gì rồi? Không mẹ không đi rồi. À. Cái lấy áo không hay là khỏi? 5. Đây sang ta tập thể thao ha. Line name. Utis playing. 1. Lương này hả? Cầm mấy ông này. Cầm mấy ông này ông đi cái chân không này. Đó, giỏi chưa? Bây giờ cũng đi chân không luôn nè. Đây là massage chân này. Ông lớn đi chân không, ông nhỏ cũng đi chân không này. Đi theo mang dép vào đây vậy? Trời lặng lặng lặng. Ông ra đi vô nó massage chân. Rồi cậu vậy ổn. Thôi em cậu đi lúc 1-2 giờ trưa ngóng phòng chân luôn. Nấu, nói ra. Tháo ra. Đi chân không rồi nó. Đang đi chân chân mình đang quay đi chân gì nhỉ? Trên mặt cái. Trên mặt vậy hả? Đó, thấy chưa? Đây là đang ở Bình Định đây khi dúng cây. Cái cây này dúng nó gãy không gãy cây ta coi. Gãy được gãy. Hả? Không rồi. Ông có gì chứ? Đưa mày ba cái chọc cái. Chú bây giờ cậu chú mày ngóng nè. Chú mày ngóng nữa cậu lâu nữa hư hết.